nhiêu lần rồi, hút thuốc có hại cho sức khỏe lắm, sao anh hút hoài vậy? Anh nói anh bỏ, mà sao anh không bỏ? Anh đi thuốc lá hơn em đúng không? Đâu có, anh xin lỗi mà. Anh hứa là sau này anh sẽ thay đổi. Thôi mà chiều nay đi xem phim với anh nha. Có một phim mới ra hay dữ lắm á. Phim... Phim gì anh? Phim gì mà tựa cưới nghe kẹo lỡ á. Thôi phim đó em coi trailer rồi, có thấy hòa đóng vai VD ghê lắm, em không coi đâu. Ơ, hai giá. Gì vậy má? Điên hả? Trời nắng quá mà, khùng hả? Xui. Alo, mày liền hả? Mày tới nhà cái làm ơn, mày lấy tiền cho làm chưa? Trời đất ơi, mày làm ăn cái kiểu gì vậy hả? Tiền tao làm ăn cực khổ, động lượng lắm mới cho mượn. Không dữ quá à. Tao nhiệt tao hả? Trong ngày hôm nay mà mày không qua nói chuyện với tao đó hả? Trời ơi, nhìn tao đuổi cổ mày ra khỏi nhà, tao bỏ đói hết cả lũ luôn á. Đúng là lưu cho một thầy, chẳng làm được cái trò trống gì hết á. Cái đồ vô tích sự. Nhìn cái gì mày nhìn? Cười gì mà cười? Không biết tôn trọng người đẹp gì hết trơn hết trời á. Cái đồ mất lịch sự. Cái đồ nhà mà hổn. Cái đồ ăn không rồi không có chuyện làm. Cái đồ nói nhanh chay mà gọi đó khùng hả? Bực bội à. Trời ơi. À! Thật là vô cửa đi. Ủa, có phải em là cô bé mắt nai chai cha cha phải không? Dạ đúng rồi, em là mắt nai chai cha cha nè. Rất hân hạnh được biết em, anh tới trễ. Dạ, không sao đâu anh. À, mời em ngồi. Dạ, anh có sao không vậy? Anh không sao. Ai mà nghe quần hộp tùm lum tùm la gì trời. Thì ra cô ấy thấy ghét, ăn mè mà không mời. Ý, quên, anh ăn không? Không, anh không ăn đâu. Không ăn đừng có thèm nha. Mè mà có gì đâu mà thèm. Vậy mà nó không thèm. Nè, ăn đi. Hết hồn. Trời, đọc báo thôi mà. À, khùng dễ sợ. Kệ đi em ơi. Mẹ ngon không anh? Cũng được, cũng ngon. Em cái gì mà em? Tôi không ngờ anh là người mắc đánh như vậy. Trời đất ơi, tôi cũng không ngờ cô là người con gái hư thúi đến như vậy. Ăn hột me quăng tùm lum tùm la mà lại còn giờ tôi đã biết, tôi đã cho kỳ sâu trong tim một cuộc tình mà lời chia tay em đã cho trao tôi vào một đêm mưa. Giờ tôi đã biết những lúc yêu thương trao nhau ngọt ngào giờ chỉ là mây khói. Chắc có lẽ em chưa hề từng yêu tôi. Giờ tôi đã biết, giờ tôi đã thấy, mà tôi sẽ giấu những nỗi đau vào tim. Và
tôi đã biết, biết chẳng ai chung tình. Và tôi đã biết, em cho tôi lời gian dối. Tôi đừng yêu, bây giờ đau đắng cay. Nếu ngày xưa tôi đừng mơ, bây giờ sẽ tốt hơn. Một niềm đau chôn vào tim, thôi thì cũng sẽ quên. Bao ngày qua riêng mình ta, ôm từng nỗi xót xa. Cố bước tiếp con đường riêng tôi, vì tình đã đổi thay. Đã có lúc tôi vô vọng, em cho tôi lại cay đắng. Giờ tôi đã biết, tôi đã chót đi sâu trong tim một cuộc tình mà lời chia tay. Em đã chót cho tôi vào một đêm mưa. Giờ tôi đã biết những lúc yêu thương chẳng nhau ngọt ngào giờ chỉ là mây khói. Chắc có lẽ em chưa hề từng yêu tôi. Giờ tôi đã biết, giờ tôi đã thấy, mà tôi sẽ giấu những nỗi đau vào tim. Và tôi đã biết, biết chẳng ai chung tình. Và tôi đã biết, em cho tôi lời gian dối.